Okay, so how do you feel today? Em thì cảm thấy khá là tốt bởi vì hôm qua em đi ngủ sớm. Well, I wish I could go to sleep early like you, but yesterday I have to like make made the lesson plan for another center, and I have to like awake until 2 a.m., 2 or 3 a.m. in the morning. Ờ, ừ, Oh my god, Chắc so cũng khá là muộn. yeah. Uh, it was like my grandfather's birthday yesterday, so I spent all the day doing nothing. So that is the reason why I have to like stay awake until 2 a.m. in the morning to Ờ, do the lesson plan. Yeah. All right. So do you have school today, right? yes, Mm. Do you like this kind of weather? It started to be the winter. Do you like it? ờ, em cũng khá thích nó bởi vì nó lạnh đậm đặc ăn. Yeah, you can feel like sleep better, right? Và Mm. I like the cold, but I don't like the rain. So wet outside. Okay. All right, so let's start with our lesson today. So last week we stopped at the grammar. Yeah, I just like went through the structure, but today we will dig deeper into the passive voice of the modal verb. Let me share the whiteboard here. Okay, so here is the active voice. The active voice tức là câu chủ động. So this is the form of active voice. We have subject plus modal verb. Modal verb we have. Can you name me some of the modal verbs that you know? modal verb thì nó là động từ kết cấu á cô. Yeah, đúng rồi. Ought It should be ought to. Yeah, ought và to. ought to. Mm-hmm. May, can, could. May, might, can, could đúng không? Could, should. What else? May, might, can, could, should, will, would, must. Đó, đây là những cái động từ khuyết chiều. And plus verb. Ơi, my internet connection have problem or yours? Can you hear me? Hello? Hello? Hello, Thái, can you hear me? Oh, yeah. Oh, he's out again. Switch on. So the active voice of the sentence we have as plus modal verbs plus
verb infinitive. Infinitive có nghĩa là verb nguyên thể. And a plus object. So we do the same thing with the normal passive voice. So what should we put first? We have subject, we have verb, we have object. So what should we do first? Object à? Yeah, object. And we have modal verb. And remember, this is the most important part. You have to put be, okay, in the infinitive form. Vâng. And for verb in participle verb, verb phân từ 2. Vâng. Rồi, bây giờ mình sẽ làm thử một cái ví dụ nhé. Vâng. So we have one example here. Maybe we must follow the class rule. We must follow the class rule. Chúng ta sẽ buộc phải là nghe theo cái quy tắc của lớp, đúng không? So, what is the subject here? Subject. Em viết luôn câu được không ạ? Okay, can you read me the passive voice sentence? The class rule must be followed. Chờ em tí. Follow là chỉ cần thêm ed thôi đúng không cô? Yes, exactly. Vâng. Yeah, followed. Right, exactly. So, sometimes we need to write by plus subject. Thỉnh thoảng mình sẽ phải ghi là by cộng subject, nhưng mà trong những cái trường hợp như kiểu I, you, we, they hoặc là kiểu everyone các thứ mình sẽ không cần phải ghi. Yeah. Vâng. Another one. Let's try another example. Jane can repair her broken chair. Jane can repair her broken chair. Okay, so can you read me the sentence? Broken chair can broken chair can be. Remember her broken chair. Her broken chair can be repaired. So we have name of the person here. By Jane. Yeah, exactly, by Jane. Okay. So can you note down this part in a notebook? And when you finish, just tell me. Vâng. Rồi ạ. Okay, so now let's practice. Đợi cô một chút nhé.
Okay, that is the grammar part. Now let's practice a little bit. Now you have to rewrite the following sentences using the passive voice. So number one, our class might choose Lan to represent us in the school youth union. Viết luôn à? Đúng rồi, luôn. Đọc cho giúp cô. Vâng. So how can you change this? So what is the object in this sentence? Represent us in the school youth union. Sir is not the object. Đấy nhá, cả câu này sẽ dịch ra là lớp của chúng tôi sẽ có thể là chọn Lan thay mặt cho chúng tôi đi tham dự cái ngày hội tuổi trẻ chẳng hạn của trường. Thì mình sẽ có subject ở đây là our class này. Modal verb might, verb is choose and the object is after the verb. Lan might be chosen to represent us in. Yeah, chính xác. Lan might be chosen. Chosen. We write like this, right? Or 2O. Okay. Vâng. 2O, okay. Lan might be chosen to represent our class. Yeah, our class. Very good. Vâng, cảm ơn lại. In the school youth union. Right. Next one. Will they teach Korean in our school next year? So this is the question, and the question with the modal verb, but we do the same thing. We still keep the will. Still keep will. Will our school. We have Korean is the object. Will cộng với object thôi. Will Korean taught à? Thiếu một từ rồi. Will Korean be taught? Đúng rồi, will Korean be taught in our school next year. Cái phần này nó chỉ đơn giản là mình sẽ chuyển cái câu bình thường mình đang dùng ở dạng khẳng định hoặc là phủ định thì mình sẽ chuyển thành dạng câu hỏi thôi. Thì khi đó thì em sẽ vẫn là cộng với đảo động từ khuyết thiếu lên trên đầu, cộng với phần object, cộng với be, cộng với phần từ 2. Được chưa? Vâng. Rồi bây giờ mình sẽ lấy một ví dụ nữa nhé. Thử xem nào. Vâng. I clean the house before my mother come home. Should I clean the house before my mother come home? So, can you change this sentence into the passive voice for me, please? Should the house be clean before my mother come home? Yeah, should the house be cleaned hoặc là be cleaned, như thế này đều được. Hey, before my mother comes home. Okay, very good. Next,
We have number 3. The students must follow the instructions strictly. The instruction. The instruction we follow. What is the modal verb in this sentence? Must. Okay, can you read the sentence again? The instruction must be followed. Must be followed. We have one more adverb here. Strictly. Strictly. And by the student. Yeah, by the student. Very good. Next one, number 4 now. Very young children shouldn't eat sugary food. Sugary food means that we have a lot of sugar in the food. So, please read me your sentence. Sugary food shouldn't be eaten. Do we need by here? By very young children. Yeah, by very young children. So, I can feel that you are not sure with your answer, right? Yeah, but you just need to. Không chắc lắm đúng không? But you just need to remember. So we put the object here. After object is the modal verb. Next one is the verb is the be. Sau động từ khuyết thiếu là thêm be và cộng với verb phần thứ hai. Đó, chỉ cần thế thôi. Tiếp theo number 5 nào. They should give men and women equal rights to education and employment. Xác định object ở trong câu. Object. Equal right to education and employment. Ok, câu này mình sẽ có hai cách nhé. Equal rights to education and employment. Rồi. Xác định được object rồi thì mình sẽ thêm phần động từ khuyết thiếu ở phía sau thôi. Should be given. Đúng rồi, should be given. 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 Who should be given the equal right? They ạ. Đây là cái người được nên được cho quyền hay là man and woman là người nên được cho quyền mình nào? Man and woman. Yeah, so the answer here should be given man and woman. Đó, đây là một cách. Được chưa? Cách thứ hai này. Cách thứ hai bởi vì ở trong câu này có hai object. Một cái object là man and woman và một cái object là equal rights to education. Thế thì mình sẽ dùng cái object thứ hai. Khi mà em xác định object được rồi, man and woman, và em chỉ cần cộng với cả verb động từ khuyết thiếu ở đằng sau thôi. Should be given equal rights to education and employment. Em có thể nốt lại câu số 5 vào vở giúp cô nhé, ghi cả hai cách chuyển câu bị động nhé. Vâng.
Rồi ạ. Okay, tiếp theo này. Number 6, we have hopefully scientists will discover a planet similar to Earth. Rồi, về chuyện cho cô nào. So we still have hopefully at the beginning. Okay. Hopefully this a planet similar to Earth will be discovered by scientists. Yeah, by scientists. Okay. Tiếp theo, the last one, number 7. I think we can reduce discrimination against women and girls. Now, I think Discrimination against women and girls can be reduced. Yeah, can be reduced. Đúng rồi, chính xác. Rồi, okay, so maybe I will send you more homework on this part. Okay, so are you clear with this section? Em đã hiểu phần này chưa? Em hiểu rồi ạ. Ok. Thế thì mình sẽ sang phần tiếp theo nhé. Let me clear the why can we change? Okay, so let's move to the skills part. So here's the reading. The reading topic of our today lesson is gender equality in employment, which means that both men and women should have the equal rights in applying a job. So you know that some jobs are required men to do, more men to do instead of women, right? Right. But this is the time when the discrimination happened. Đây chính là lý do tại sao mà cái việc mà phân biệt giới tính nó xảy ra ở trong cái việc mà tìm việc. Okay. So let's see what we are going to learn today. So here's the vocabulary that for the reading. So can you repeat after me? Preferences. Preference. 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 Preference ở đây tức là sự thích hơn hoặc sự ưa thích. In the preference. Đó. Em có thể nốt lại vào vở trong lúc mà học từ vựng nhé. Preference, sự ưa thích. Rồi ạ. Rồi, tiếp theo này. Shoe.
Sue. Sue ở đây tức là kiện ai đó. I want to show my cái gì? I want to show the man who helped made the accident, cái người đàn ông mà đã gây ra tai nạn và tôi muốn kiện anh ta thì mình có sue. Rồi tiếp theo này, pursue. Pursue, not pursue, pursue. Pursue à? Đúng rồi, pursue. Pursue ở đây là đuổi theo, đuổi bắt theo đuổi. Hoặc là mình có cái cụm mà pursue the career, tức là theo đuổi sự nghiệp. Có thể nốt lại cả cụm đấy luôn, pursue the career, theo đuổi sự nghiệp. Where's my chat box? Okay, here it is. Theo đuổi sự nghiệp. Good. You can see it in the chat box. Vâng, thế rồi ạ. Được chưa? Khi nào ghi xong thì bảo của cô. Vâng. Rồi ạ. Rồi. Từ tiếp theo này. Loneliness. Loneliness. Ok, loneliness có nghĩa là sự đơn độc. Đúng rồi, sự đơn độc. Hay loneliness, sự cô đơn, sự đơn độc. Next one, limitation. Limitation. Limitation tức là sự hạn chế hoặc là giới hạn. Đây chính là danh từ của từ limit. Limit là kiểu động từ kiểu giới hạn lại đúng không? Thì limitation chính là sự hạn chế, sự giới hạn. Rồi ạ. Ok. Rồi, so that is for the vocabulary. So do you have all the vocabulary in your notebook? Có rồi ạ. Rồi ok. Đợi cô 2 phút, một phút. Rồi, so look at the symbols here. Do you find it very familiar? Em Dạ. quen không? Những cái Có ạ. symbol đúng rồi. So let's take a look for each of the symbol here. So what is it? Là woman. Yeah, women. How about this one? Man ạ. Man, okay. The number 3. Number 3 là bình đẳng, cả nam cả nữ. Yeah, can you say in English? Try to say in English. Em chưa nghĩ ra từ. Bình đẳng tiếng Anh là gì nhỉ? Cái gì nhỉ? Equality, right? Do you remember? Equality gender.
Okay, rồi mình sẽ có thể nói là equality between men and women. Mình sẽ kiểu gender equality thì có nhưng mà mình sẽ không có là equality gender, được chưa? Vâng. Rồi. Và the last one. Last one, men only. Men only. We have very clear instruction here, so Vâng. which means that the women are not allowed to go to enter the area, this area. Okay. Vâng. So they're the symbols of genders, gender equality, and gender discrimination. Okay. Here, I will spend you about like 2 minutes for you to do this exercise of matching. So you can type your answer in the chat box for me from number 1 to number 5 in 2 minutes. Vâng. So please write down your answer in the chat box. Vâng, em đang làm. Cô ơi, em làm rồi đấy ạ. Okay, I can see your answer here. So one is C, preference, a greater interest in someone, something than someone else. Very good. Number 2, seal, bring somebody into court because they have done something harmful to you. Very good. Number 3, pursue the state of feeling sad or alone. Sorry. Number 3D, follow the course of activity and in an effort to gain something. Đúng rồi, theo đuổi. Loneliness. B là the state of feeling sad and alone. Okay. 5, limitation, the act of controlling something and restriction. Okay, very good. All the correct answer. Okay, so now let's quickly read the text and choose the best title for this text. So we have 3 answers here. Brenda Pickham's childhood, a woman who did a man's job, or gender equality in employment. So now I will spend you at least
2 minutes for you to read through the context and then give me your title. Okay? Vâng. Cô em xong rồi ạ. So what is your answer for number 3? Em chọn C ạ. C. Gender equality in employment. B hả? Yeah, be a woman who did the man job. So let's see. She was aware of gender preference. So this is the tech talk about younger Brenda big man, and she, you know that a job of firefighter. Who often do the job of firefighter, man or woman? Man hả? Man, right? So Vâng. this tech talk all about the process of Brenda Bigman pursues her career as a firefighter. So which means that this is the woman who did the man's job. Okay? Okay. Good. Let me check the. So here's a true false and not given section. So now I will turn back to the previous slide and please take a screenshot of the text and then we will do the true false and not given exercise. Em phát lại màn hình nhé của bài đọc này nhé. Cô ơi, em chụp rồi ạ. Em chụp xong rồi ạ. Ok. Chụp xong rồi thì phải xong rồi thì bảo cô nhé. Vâng. Nào bây giờ mình sẽ sang đến phần true false and not given. So number 1 now. Brenda Bigman was never aware of gender preference in favor of boys. True ạ. True ạ. False. Was she aware of that? Có mà cô, em đọc trong đoạn là nó có. So where's the answer?
Here, although she was aware of gender preference in favor of boys. Vâng. And the question here was never aware. Never. Yeah. Em quên mất đọc được từ never. Okay, so please read the instruction carefully. This is full. Number 2 now. Brenda Bigman passed the written test. Not given. Yeah, exactly. Not given. Detail number 3 now. After failing the physical test, Brenda Bigman kept silent and went away. True, false, or not given? False. Yeah, false. So what is the evidence for that? But Brenda didn't give up. Okay. So where's that? Okay, but Brenda didn't give up. Very good. Well, number 4 now. She and other female firefighters became the targets of laughter and anger from the co-workers and local people. True. Yeah, true. Very good. Number 5, they paid a heavy price to win equality. Họ đã trả một cái giá rất là đắt để kiểu có được cái quyền bình đẳng. True. So true. Number 6, Brenda Bigman taught the FDNY. Not given. This is false. Okay, let's see the false. where's the FDNY? The city for she sued the New York City and the FDNY for gender discrimination and won. Next one này mình sẽ có là there weren't limitations on women's service at FDNY means that she can take part in the FDNY. Đấy. Không có giới hạn nào không có giới hạn nào cho phụ nữ khi mà tham gia vào FDNY. Chưa? So let me see. Okay, just almost done with the time, and we can skip this part because it's quite long. So let me see. Okay, maybe next week we will go through the next skill. Next lesson. Cho mình sẽ làm một chút về cái phần speaking a little bit. So your job is to search on the internet about the gender equality in Vietnam in general. Lên mạng, công việc của tuần này của em sẽ là lên mạng search giúp cô một số những cái thông tin về bình đẳng giới ở Việt Nam. And maybe you can have a look at the American, xem một chút ở Mỹ. Được chưa? Và sau đấy thì hôm thứ 6 này mình sẽ có một chút cái phần speaking liên quan tới phần gender equality in employment. Viết bài ấy cô? Speaking thôi. Just speaking thôi. Chứ không biết đúng không cô? Chưa viết. Okay. Any question? Dạ không ạ. Rồi nếu như mà không có câu hỏi thì em có thể leave Zoom rồi nhá. Have a great day. Bye bye. Okay, bye bye.